Xin chào, mình là Thạch Trang và trong video tuần này thì mình sẽ làm về fashion. I don't want your love. Don't come to me now. I don't want your love. Don't come to me now. I don't want your love. Don't come to me now. Rất nhiều bạn yêu cầu mình làm video về quần áo, về haul đồ, về các thứ. Thế nhưng mà từ trước đến nay thì mình rất là ít khi làm video về fashion, bởi vì mình nghĩ là mình không có quá nhiều quần áo ấy. Quần áo mình mua thì mình cũng hay chụp lên trên Instagram, thế nên là cũng không cần phải kiểu quay video outfit làm gì. Thế nhưng mà dạo gần đây thì có nhiều thứ khiến cho mình suy nghĩ về việc kiểu như là mặc quần áo, chọn đồ. Nó không chỉ là về cái việc cái outfit đấy nó như thế nào, mà nó còn là về việc phối đồ. Rồi là mình không nhất thiết phải có quá nhiều quần áo để có thể mặc đẹp được. Mình không nhất thiết phải mỗi ngày mua một bộ quần áo, hay là mỗi ngày có một cái quần áo gì đấy mới thì mới có thể thay đổi outfit thường xuyên và mỗi ngày mặc một bộ được. Đấy, thế nên là mình muốn làm video này. Và video này thì cụ thể nó sẽ là một cái capsule wardrobe. Ở gần đây thì mình rất là thích cái ý tưởng về một cái capsule wardrobe. Tại vì mọi người biết gì không? Cái thứ mà mình ghét nhất trong một cái ngôi nhà ấy, đấy chính là cái tủ quần áo. Mà mình lại sắp chuyển sang nhà mới ấy, thế nên là mình quyết định là mình sẽ không mua tủ quần áo to như thế kia nữa. Thấy những cái tủ quần áo to ấy, thứ nhất là nó rất là sâu ở phía trong này, xong rồi là nó có rất là nhiều chỗ để có vẻ như thế. Thế nhưng mà kiểu quần áo mình sẽ xếp chồng lên nhau, xong rồi cái chồng này ở đằng trước cái chồng kia, xong rồi mỗi lần mình lấy quần áo mình phải bê một chồng ra, xong mình bắt đầu bới. Thế nên là cái tủ quần áo của mình lúc nào nó cũng lung tung hết cả lên. Mặc dù là mình có cố gắng gấp như thế nào đi chăng nữa thì cuối cùng nó vẫn sẽ trở thành một cái bãi chiến trường ở trong đấy. Và thường là mình cất ở trong tủ quần áo ấy, mình sẽ quên mất là mình có những cái quần áo như thế nào. Và mình kể cả mình có nhìn thấy nó thì mình cũng quên mất là mình mặc nó lên trông như thế nào ấy. Thế nên là thường rất là phí quần áo. Mình cứ cho hàng đống quần áo tích trữ ở trong cái tủ đấy, đến mức mà mình nhìn vào đấy mình cảm thấy là mình không có gì để mặc. Đấy, thì mình muốn thoát khỏi cái tình trạng đấy. Khi mà mình sang nhà mới, mình nghĩ là mình sẽ treo hết quần áo của mình lên. Thế nhưng mà không thể nào mà mình treo hết quần áo lên thì thành kiểu một cái cửa hàng bán quần áo được ấy. Mình sẽ chỉ lựa chọn những cái items mà nó thật sự rất là timeless, rất là đẹp, rất là cần thiết, mặc được nhiều kiểu và mặc rất là thoải mái. Mình sẽ chỉ giữ lại những cái đó thôi. Tủ đồ lý tưởng của mình sẽ là như thế. Capsule wardrobe là gì? Cho những bạn chưa biết thì có thể hiểu nôm na là một cái tủ quần áo tối giản. Ở trong đó thì sẽ có thường là dưới 30 items thôi, tính cả quần áo, phụ kiện, giày dép, tất cả mọi thứ. Với 30 items này mọi người sẽ phải có khả năng phối được thật nhiều bộ đồ nhất có thể. Thì đấy chính là một cái capsule wardrobe mà chúng mình sẽ hướng tới trong ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ là một cái áo như thế này. Đây là bodysuit màu off-white, màu trắng hơi kem một chút, cổ 3 phân. Mình chọn cái này bởi vì đây là một cái item rất là basic và nó có thể kết hợp được với tất cả các thể loại quần. Và hơn nữa là nó giữ ấm cho cơ thể trong cái mùa thu đông, kiểu như là thời tiết nó rất là khó lường ấy. Thì mình mặc cái này một mình nó cũng đẹp rồi, rất là tôn dáng. Và mình mặc cái này ở trong và mình mặc những cái áo khác ra ngoài, áo sweater này, áo polo này, hay là áo vest, mọi người đều có thể mặc ra ngoài cái áo này rất là đẹp. Thế nên là đây là một cái item must have ở trong cái tủ đồ của mình. Item thứ hai là một cái item mà mình cực kỳ thích. Đây là một cái áo len gân cổ tròn khá là sát, kiểu crew neck và tay lỡ, khá là ôm dáng. Cái này mặc lên cực kỳ đẹp luôn đấy mọi người. Mặc dù trông nó rất là đơn giản như thế này thôi, nhưng mà mặc lên nhìn rất là tôn da, tôn dáng. Và từng cái đường chỉ, đường may của nó khiến cho cái dáng của mình nó đẹp lên rất là nhiều khi mình mặc cái này ấy. Và ở đằng sau này nhá, nó có một cái dải xuống như thế này. Nó khiến cho khi mình mặc lên ấy, nó chạy dọc cái sống lưng của mình, nhìn cái lưng của mình được thon. Và bản thân nó là một cái item basic, thế nên mọi người có thể kết hợp nó với tất cả những cái quần áo khác nhau. Ví dụ như là với vest và quần ống suông màu đen thì nó sẽ khiến cho mọi người trông rất là formal và phù hợp để cho môi trường công sở. Còn nếu mọi người mặc cái này với một cái quần đùi thôi thì trông rất là nhẹ nhàng, đi chợ, đi cà phê. Và nếu mặc ống suông, đi giày thể thao, đeo túi tote thì nó lại rất là casual, đời thường. Nói chung là cách phối đồ với cái áo này là endless luôn. Thế nên là mình
rất thích cái này, rất thích cái này là của Everlane nha mọi người. Tiếp theo, item thứ 3 cũng là một item của Everlane. Dạo này mình mua rất nhiều đồ Everlane thì mình đang muốn cải tổ lại cái tủ đồ của mình. Mình không mua những cái đồ rẻ mà chỉ mặc được một vài lần nữa. Mình muốn mua những cái items basic đẹp, thật sự đẹp để có thể làm một cái nền móng cho cái tủ đồ của mình, để từ đó mình build lên. Mình sẽ mua thêm những cái mà nhìn nó màu sắc hơn, nhìn nó phong cách hơn. Thế nhưng mà những cái gì mà nó là nền tảng ấy thì nó phải đẹp và chất lượng. Thì tiếp theo là một cái áo cổ polo. Chờ tí mình phải lộ nó ra đã, tại vì mình vừa mới quay try on thế nên là bị ngược một chút. Thì đây là một cái áo màu tím cổ polo rất là xinh, cũng là gân nhưng mà cái gân này nó mảnh hơn, nó nhẹ nhàng hơn cái gân của cái áo kia. Và cái áo này thì là khá là bó vào người, và mặc dù là nó màu tím thế nhưng mà trông nó không bị loẹt, trông nó không bị kiểu khó phối đồ ấy. Đây là một cái màu tím rất là dễ chịu, một màu tím rất là nhẹ nhàng, rất là sang, nó tôn da tôn dáng của mình. Đây cũng là một item mà mình thấy là must have trong mùa thu đông năm nay. Mọi người có thể mặc nó với again tất cả mọi thứ mà mọi người có, mặc với áo vest, mặc với áo sweater ra ngoài, hở cái cổ tím ra ngoài, rất là đáng yêu luôn. Thế nên là đây cũng là một item mà mình rất là recommend mọi người mua. Cái này cũng là của Everlane và cũng là size XXS nha mọi người. Mình sẽ để số đo của mình ở dưới phần description box để mọi người có thể so sánh từ số đo cân nặng của mình và tìm ra được cái size mà mọi người muốn mua. Tiếp tục một cái áo polo nữa đi. Đây cũng là một cái áo cổ polo, nhưng mà cái áo này thì cái form dáng của nó thoải mái hơn, là nó hơi loose, nó thoải mái, nó cozy đáng yêu hơn. Và màu của nó cũng rất là sweet. Đây là màu hồng, gọi là gì, màu hồng đất à? Màu hồng hơi tím một chút. Là một cái màu mà rất là phù hợp mặc trong mùa thu đông. Ánh nắng vàng nó hơi lạnh một chút, xong rồi mình mặc cái này trông rồi mình đánh má hơi ửng hồng, là nàng thơ ấy mọi người. Và nó có những cái chi tiết mà mình rất là thích, ví dụ như kiểu là ở cái đường may ở vai của nó ấy thì là nó có cái đường kiểu như thế này này. Đấy, I love it. Đây là mình mặc size S nha mọi người. Chất vải là cashmere, cũng là của Everlane. Dạo này mình mua rất nhiều đồ Everlane. Tiếp theo nữa cũng là một chiếc áo màu hồng, nhưng mà đây là một cái sweater, chunky sweater màu hồng vỏ đỗ như thế này. Cái này thì là mình thrift được từ hồi đi Hamburg. Và cái này, thật ra cái này ý, câu chuyện đấy là mình thrift nhá, mình mặc lên rất là đẹp, xong rồi mình mang về, mình giặt và mình sấy, thế là nó co lại. Nó co lại kiểu như kiểu áo cho em bé luôn ý, nó còn từng này ấy. Nhưng mà mình có cách mình đã sửa được nó. Đấy là nếu như mọi người mà bị co áo len ấy thì mọi người dùng cái máy bàn là hơi nước, người là và mọi người kéo nó giãn ra, nó sẽ trở về size ban đầu. Và mọi người cố gắng làm như thế nhiều lần để cho nó cái vải nó cũng mềm ra hơn ấy. Lúc mà mình giặt cái này xong mình sấy xong ấy, cái áo nó kiểu cứng đơ, xong rồi nó bé tí ấy. Trông buồn cười cực. Nhưng mà may là mình đã cứu được nó. Mình recommend mặc kiểu hơi oversize một chút để mình còn mặc được ở trong. Ví dụ như là mặc áo cổ 3 phân này ở trong cũng rất xinh này, hoặc là mặc cái áo cổ polo ở trong cũng rất là xinh này. Đấy, thì nên mua oversize để có thể mặc được nhiều đồ ở trong, độ ở trong, xong rồi trông nó cũng thoải mái, cozy đáng yêu. Tiếp theo, nhiều đồ lắm, chúng mình phải lướt qua thật nhanh. Tiếp theo là một cái áo nữa của Everlane. Cái này thì mình mặc size S. Đây là một cái áo vest, cardigan vest. Mình không biết tên của quần áo đâu. Nói chung là nó trông như này thì mọi người cũng biết nó là cái gì rồi đúng không? Đó, thì cái này mình mặc size khá là vừa với người mình mặc size S. Bởi vì là dạo này mình đang thích sơ vin những cái áo vest như thế này vào trong quần ấy. Thế nên là mình chọn size nó vừa người hơn. Cái này mình thích bởi vì là cái chất vải và cái đường may và cái cúc, tất cả mọi thứ của nó khiến cho mình mặc lên, mặc dù nó chỉ là một cái áo rất đơn giản thôi, nhưng mình mặc lên trông mình rất là sang và trông nó cứ kiểu chuyên nghiệp, trông nó cứ kiểu xịn kiểu gì ấy. Đấy, thế nên là mình rất là thích mua đồ Everlane là tại vì như thế. Tiếp theo nữa, đây là áo sweater, là áo của Polo Ralph Lauren. Và đây hình như là áo nam hay sao ấy. Áo sweater mình rất thích mua đồ nam, tại vì là cái dáng của nó rộng và nó thoải mái và nó kiểu lùng bùng. Mình rất là thích mặc đồ như thế. Màu xám đơn giản thôi, có một cái logo xinh ở đây, nho nhỏ ở đây, và mặc được với tất cả các thể loại quần của mình. Và mình có thể độ được rất nhiều quần áo ở trong ấy. Thế nên là mùa đông mà rất lạnh ấy thì mình thường là mặc một cái áo giữ nhiệt này, một cái áo cổ 3 phân này, và sau đó mình mặc cái này ra ngoài. Mình mặc cái này phải 3 năm rồi mà nó không hề bị rão ở cổ tay, không hề bị rão ở gấu áo, không hề có một cái dấu hiệu gì đó bị cũ đi ấy. Thế nên là
nên mua nha mọi người. Và cái áo cuối cùng trong category áo, đấy chính là một chiếc áo phông. Một cái áo phông màu vàng gà con như thế này. Áo này cũng là của Everlane size XS. Đó, đây là một áo phông màu vàng gà con. Vì dạo này mình chuyển sang cái style mà kiểu nó hơi thanh lịch một chút, xong rồi cũng trưởng thành hơn một chút. Thế nên là mình chọn áo, mình không chọn áo phông oversize nữa. Nó là size XS, kiểu vừa với người mình khá là vừa. Nghĩa là không đến mức là kiểu bó chịt vào vì mình khá là gầy ấy, nhưng mà nó kiểu vừa vặn thoải mái. Đấy, thì mình có thể sơ vin vào với cả quần đen, sơ vin với cả quần jean, sơ vin với tất cả các thể loại quần của mình. Hoặc là mặc vest ra ngoài cũng rất là đẹp luôn. Hoặc là mặc với cả áo sơ mi trắng. Đây cũng là một cái must have nha mọi người. Ai cũng phải có một chiếc sơ mi trắng hoặc đen, hoặc màu xanh nước biển nhạt, hoặc là màu hồng nhạt kiểu như thế. Thì đây là sự lựa chọn của mình. Thì nếu mình không muốn mặc như thế này, mình có thể mặc cái áo phông này vào trong, xong rồi mình khoác cái áo sơ mi này ra ngoài. Thế nên là một chiếc áo phông cơ bản như thế này mọi người cũng rất là nên có. Mọi người có thể chọn màu vàng gà con hoặc là màu trắng, hoặc là màu đen, hoặc là màu be. Đấy, những cái màu cơ bản ấy. Chúng ta sẽ sang category quần. Ladies and gentlemen, the President of the United States. My friends, yesterday and two to go. Ok, ở bên category quần thì mình thấy là quần cũng chỉ có một vài màu cơ bản mà chúng mình nên có thôi. Đương nhiên là những bạn nào mà thích màu sắc thì sẽ có rất nhiều các thể loại quần, kiểu quần da báo, quần da ngựa rồi các thứ các kiểu. Thế nhưng mà mình thấy là những cái màu cơ bản ấy là màu trắng, màu đen, màu beige và màu xanh của quần bò xanh ấy. Đấy, thì đấy là 4 cái màu cơ bản mà chúng mình nên có trong tủ đồ. Đầu tiên sẽ là màu beige. Thì mình có một cái quần đũi ống suông như thế này. Đây là một cái quần mà rất là must have cho tất cả mọi người, nhất là cho những bạn mà thấp như mình chỉ có 1m58 thôi. Thế nhưng mà mình mặc những cái quần ống suông ấy, hầu hết quần hôm nay mình chọn đều là quần ống suông. Mình rất thích cái dáng quần đấy. Nó khiến cho cái người mình nó cao hơn rất là nhiều, và trong cái dáng của mình nó cũng rất là mềm mại, rất là thanh lịch. Thế nên là I love quần ống suông. Đây là một cái quần đũi ống suông. Mặc dù cái chất vải đũi thì nó rất là dễ nhầu, thế nhưng mà rất là đẹp. Thế nên là mình rất là thích. Và hơn nữa là nó cũng có thể kết hợp được với tất cả các thể loại áo mà mình đã cho mọi người xem ở phía trên. Tiếp theo nữa là một cái quần cũng là màu beige, nhưng mà nó là vải hơi gió ấy mọi người. Đây này mọi người nghe. Đấy, nó là cái chất vải kiểu như thế. Và đây cũng là một chiếc quần ống suông nhưng mà là cạp thấp. Mình mặc quần cạp thấp thì mình sẽ có thể khoe được eo của mình rõ hơn. Thế nên là đây là một cái sở thích cá nhân thôi. Cái này thì mọi người có cũng được, không có cũng được nhá. Tiếp theo sẽ là một cái quần màu trắng. Quần màu trắng ở đây mình chọn thì nó là một cái quần đùi. Đây là của hãng Marco Polo Denim. Nó kiểu trông nó basic vừa đủ nhưng trông nó cũng điệu vừa đủ. Nhất là cái bụng này mình rất là thích. Cái bụng này nó rất là cao như thế này, mà nó còn chun vào nữa, còn che hết mọi khuyết điểm bụng mỡ. Và hơn nữa là nó rất là thoải mái nha mọi người. Như mọi người thấy là tất cả quần áo của mình không có cái gì mà nó trông có vẻ sẽ không mặc được đi ngủ ấy. Cái gì nó cũng thoải mái đến cái mức độ mà mình có thể mặc được đi ngủ thì mình mới chọn vào đây. Thế nên là cái quần này rất thoải mái. Tiếp theo nữa là một cái quần bò. Chuyển sang quần bò nha mọi người. Thì mình nghĩ là ai cũng nên có một chiếc quần bò màu đen và một chiếc quần bò màu xanh. Thì đây là cái quần bò màu đen của mình. Đây là dáng mom's jean. Nhưng mọi người đã chọn một cái quần bò mà hợp với dáng của mọi người ấy, thì mặc với áo gì cũng đẹp và có thể mặc được hàng ngày. Tiếp theo nữa là một cái quần bò màu xanh. Cái này thì là của Zara và nó là quần ống suông, cạp cao. Như thế này, mình phải sắn 2 gấu lên thì mình mới mặc được nếu mà mình đi giày bình thường. Còn nếu mà mình đi giày độn đế thì có thể là sẽ không phải sắn. Mình thích cái màu xanh sáng này bởi vì nó khiến cho cái người của mình nhìn nó vừa cao lên mà nhìn nó vừa kiểu sáng sủa, nhìn trông kiểu to cao ấy. Đấy, thế nên là mình rất là thích cái quần này. Cuối cùng thì chúng mình sẽ đi đến với cả giày dép và túi xách nha mọi người. Giày thì mình thấy là đầu tiên sẽ phải là một đôi sneaker, vì mình đi sneaker nhiều nhất. Mọi người thấy đôi này khá là kiểu beat rồi ấy. Tại vì mình đi nó phải được bao nhiêu? 3-4 năm nay rồi. Thế nhưng mà lên form vẫn rất đẹp, càng cũ càng đẹp. Đây là một đôi Air Force, Nike Air Force 1, hơi độn đế một chút. Và thường nếu như mình đi đôi này thì mình sẽ khoác một cái túi tote đơn giản như thế này thôi. Tất cả quần áo, giày dép của mình thì mình thường prefer màu off-white hơn là cái màu mà nó trắng tinh ấy. Màu đấy sẽ khiến cho da của mình hơi bị xanh và hơi xịn. Thế nên là mình thích màu off-white đây. Đây sẽ là một combo mình rất là hay dùng luôn, trong cả hai cái đều cũ. Giày tiếp theo mà mình thấy ai cũng nên có, đấy chính là đôi Doc này. Đây là một đôi Doc
tên là cái gì nhỉ? Mình không biết, mình rất là ít khi nhớ được tên của giày dép ấy mọi người. Nói chung đây là một đôi đóc platform đế cao. Mọi người có thể tùy chọn, nếu mọi người thích đi đế thấp thì mọi người đi đế thấp, còn mọi người mà thấp như mình mà muốn cải thiện chiều cao thì đi đế cao. Và nó cũng phù hợp với những cái quần ống suông mà ống rất là dài của mình nữa ấy. Mà nó rất là nặng nha mọi người. Cái này chắc phải 3 cân. Giày đen thì mình sẽ phối với cả túi đen. Mình có 2 cái túi đen. Cái túi này thì mình mới mua gần đây ở một cái chợ đồ cũ. Hầu hết tất cả các túi của mình đều mua ở chợ đồ cũ mọi người. Nghĩa là mình đi mà mình gặp, mình thấy hợp lý thì mình mua thôi, chứ không bao giờ kiểu mình đam mê một cái túi nào xong mình bỏ rất nhiều tiền để mua cái túi đấy ấy. Chắc là mình chưa đến tuổi như thế hay là như nào mình không biết nữa. Mình rất thích một cái túi Prada, mình sẽ để ở đây cho mọi người, rất đẹp. Thế nhưng mà hiện tại thì mình cũng khá là hài lòng với những gì mình có rồi. Thì đây là một cái túi màu đen như thế này, kiểu dáng của nó khá là hiện đại. Dạo này mình thấy mọi người rất là hay đeo kiểu dáng túi như thế này. Và nó có thể điều chỉnh được dây cho ngắn, cho dài, kẹp nách cũng được mà đeo chéo cũng được. Đó. Nhắc đến giày đen, túi đen thì vẫn còn một đôi giày đen nữa mình muốn cho mọi người xem. Đây là một đôi giày đen, giày kiểu giày búp bê, giày bệt, rất là xinh. Đôi này cũng là của Everlane luôn. Mọi người có thể thấy Everlane kiểu chiếm đến 50-60% cái tủ đồ basic của mình rồi. Đồ basic thì rất là nên mua của Everlane nha mọi người. Mình sẽ để tất cả đường link mua quần áo mà mình có thể tìm thấy ở dưới kia, ở dưới phần description box. Và những bạn ở Việt Nam mà mua Everlane thì có thể order qua This Isn't Real shop của mình ở trên Instagram nha mọi người. Ok, thì đây là một cái đôi giày búp bê, giày đến bệt rất là xinh của Everlane. Thế nhưng mà dạo gần đây thì mình thấy là mọi người quên mất là có một cái đôi giày như búp bê rồi sao. Mọi người không bao giờ đi giày búp bê hay sao ấy. Nhưng mình thấy là giày này mình đi vào nó khiến cho mình cảm thấy rất là mộc mạc, rất là nữ tính, rất là elegant. Mình không biết nữa. Nên mình rất là thích cái giày đen này. Một đôi giày cao gót đi ha. Giày cao gót mình mua cái này là của Another Story. Đây là màu nâu. Giày cao gót màu nâu như thế này. Thật ra nói là cao gót nhưng mà cái gót của nó chắc chỉ được 3 phân thôi. Nhưng mà 3 phân nó cũng sẽ khiến cho cái người của mình, cái dáng của mình nó khác hơn rất nhiều nha mọi người. Thế nên là một cái đôi giày cao gót nhưng mà cũng khá là casual như thế này là một cái items mình nghĩ cũng khá là must have trong tủ đồ đấy. Đúng rồi. Và đôi này thì mình sẽ phối nó với một cái túi cũng màu tương tự như thế. Đây, cái túi này thì mọi người đã xem ở trong cái video What's in my bag của mình rồi. Mình rất là thích cái túi này. Cái size và cái chiều dài của nó rất là vừa đủ với mình ấy. Cái size của nó trông thế này thôi nhưng mà rất là to, đựng được rất nhiều thứ luôn. Đấy, đây là hai cái này đi với nhau. Hoặc nếu như hôm nào mình không muốn đi cái đôi giày cao gót này, thường là mình sẽ không đi giày cao gót, thì mình sẽ đi đôi Birkenstock này, cũng là màu nâu nâu giống cái túi này. Đấy, nó rất là casual nhưng mà vẫn rất là elegant. Mình vẫn còn một cái túi màu hơi nâu nâu nữa. Cái này là màu kiểu đỏ mận chứ ha. Đỏ mận, đây. Mà túi này mình cũng rất là thích, nó rất là mới. Và đây cũng là một cái items mình tìm thấy ở chợ đồ cũ. Cái quai của nó có thể để nguyên thế này để kẹp vào nách, hoặc là mọi người có thể để đeo chéo. Mọi người bấm lên đây thì để đeo chéo. Rất là xinh luôn. Túi đen mình còn một cái túi này nữa thì mình cũng mua chợ đồ cũ luôn, nhưng mà nó khác với cả cái túi đen vừa nãy ấy, là cái túi đen vừa nãy là nó có cái detail là silver, màu bạc, còn cái này thì cái detail của nó là màu gold. Thì mình thích màu gold thôi, nhưng mà cái túi này nó khá là cũ rồi. Thế nên là mình ít đeo tại mình sợ nó hỏng. Cái chốt của nó kiểu khá là lung lay ấy, nhưng mình mang đi sửa thì người ta bảo là không biết sửa như nào, nên là mình ít đeo cái này hơn. Nhưng mà mình rất là thích cái này. Nhắc đến một tủ đồ basic thì không thể thiếu túi tote. Vừa nãy mình cho mọi người xem túi tote trắng của mình rồi, thì mình còn một cái túi tote này nữa. Đây là túi tote màu xanh navy, màu xanh navy. Nói chung là mình cũng có túi đen, nhưng mà mình thấy màu xanh này thật ra lại dễ phối đồ hơn là màu đen ấy. Tại vì là không biết nữa, nó hợp với mình hơn, chắc thế. Đây, mình khi nào mà mình muốn basic thì mình sẽ đeo cái mặt này ra ngoài. Còn khi nào mà đồ của mình kiểu có những cái màu trắng, màu đỏ các thứ thì mình sẽ đeo cái túi mặt này ra ngoài. Túi rất là chắc chắn, xịn sò, hợp lý, basic. Và đấy là toàn bộ chưa nhỉ? Đó là toàn bộ những cái items trong cái capsule wardrobe của mình rồi. Trong một tháng tới thì mình sẽ sống với 30 items này. Và mình nghĩ là đây cũng sẽ là những cái items nền tảng đầu tiên mà mình đặt lên trên cái giá trao đồ ở nhà mới của mình. Mình rất là highly recommend mọi người check out những cái items này. Nó thật sự rất là, thứ nhất, chất lượng. Từ đường kim, mũi chỉ, đường vải, mọi người có thể mặc và giặt những cái này đến hàng chục năm, không có vấn đề gì hết. Và mình đang nói cái gì vậy ta? Và thứ hai là gì? Tại sao mình lại đếm nhỉ?
Và thứ hai là nó đẹp và nó timeless, nghĩa là mọi người có thể mặc những cái items basic này mãi mãi về sau mà không sợ bị lỗi mốt, không phải vứt đi. Thứ ba là nó rất là thoải mái, tất cả những cái items mà mình pick out ở đây mình đều có thể mặc đi ngủ được luôn á, thế nên là có thể đảm bảo được cho mọi người về cái độ thoải mái của nó khi mọi người mặc trên người. Để mình đếm xem nhá, xem là nó đủ 30 items không hay là hơn. 1, 2, có 27 items mọi người ạ, rất là sát sao luôn ý. Và thật ra mình không hề đếm khi mà trước khi mình quay video, mình chỉ gọi là pick ra những cái mình cần thôi ấy. Thế nhưng mà hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sắp xếp cái capsule wardrobe này rồi. Bây giờ thì mình sẽ xếp nó vào vali. Mình thấy là mọi người rất là nên build cái capsule wardrobe của mình, bởi vì bây giờ sau khi mà mình đã hoàn thiện cái capsule wardrobe của mình rồi ấy, thì mình cảm thấy rất là thoải mái, bởi vì mình cảm giác như là mình có thể nhắm mắt bốc bừa hai thứ mà nó vẫn hợp với nhau ấy mọi người. Đấy, thế nên là highly recommend mọi người thử cái phương pháp chọn đồ này. Vui quá. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem video lần này, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Tạm biệt, bye bye. My outfit of the night.